Tôi nói rồi, không có bất cứ tập đoàn công nghệ nào độc quyền công nghệ đâu. Mấy ông bớt làm tròn mấy tính của tôi. Đối với tôi thì khoa học công nghệ là của cả thế giới, của tất cả những người giàu và những nghèo, nước giàu và nước nghèo cũng phát triển của nước. In this series, we're going to introduce learning techniques. Hopefully you can designing a network so that I'll distinguish between you craft use useful input output. Nước phát triển cũng như nước không phát triển, nhưng không có cái khái niệm bí mật công nghệ. Đây là cái mô hình xử lý âm thanh, dùng AI để xử lý âm thanh. Việc tổng hợp từ chữ thành giọng nói thì nó lại là đơn giản, nhưng mà việc chuyển lại từ âm thanh rồi sang chữ thì nó khó hơn. Nó khó hơn rất nhiều so với việc không biết cái cách làm sao mà để capture được cái hình này cho nó to. Windows Shift F. Okay. Relationships. Rồi. Có vấn đề khó kỹ sư công nghệ thì khó hơn. Ba lên nhé, với một lên thôi, còn hai lên. Chúng ta cùng xem tiếp. Specifically models that can find, classify, and label complex patterns in data. It does this by identifying small features in the data, which can then be combined into larger features and then into recognizable patterns. And I think understanding this feature recognition concept will go a long way to helping you decide when it makes sense to use deep learning to build your model versus some other more traditional approach. So, with that in mind, let's start by getting a better understanding of what a feature is in the first place. And we'll use sensor data as an example. Engineers use sensors to measure the environment, and we want to use the measured data to perform some future action. We want to make some informed decision based on what the sensors observe. Therefore, we often need a function or algorithm that takes in sensor data and returns something useful. And we have tons of methods that we can use to find patterns in sensor data. For two simple examples, we might just run a linear regression to determine how the data is trending over time. Or we may look for when the signal drops below some threshold to indicate that whatever the sensor was observing is no longer in view. But here's the thing I want to point out. The complexity of this algorithm and how difficult it is to develop scales with the complexity of the patterns that you're trying to find and label, as well as how those patterns vary from one observation to another. Let me give you a rather silly example to show this. Let's say we're designing a watch that has an accelerometer as one of its sensors, and all we want to know is how fast is the watch accelerating. In this case, the pattern we're looking for is essentially the true acceleration, and the function that generates it might just be a low-pass filter to remove any high-frequency noise. So in this case, it's a pretty simple function, and one that could easily be designed with traditional methods. And by traditional methods, I'm generally referring to any method that doesn't rely on some form of machine learning.
But now let's look at a case where the pattern we're looking for is more abstract. Perhaps we want to use the accelerometer to determine when the user high-fives someone. In this case, the input into our function is still acceleration, the exact same data as before, but the output is a flag that is set when a high-five pattern is detected. The function that does this classification is decidedly more complex than a simple low-pass filter, because the pattern it's looking for is more complex. Now, here is one example of how we might use a rule-based approach to design this function. Ahead of time, we could record the acceleration of a person performing a high five. We can label this particular acceleration profile as a high five, since we purposefully set up the test to produce this data. Now we can use this labeled data to come up with a representative profile that we could pattern match against the continuous stream of acceleration measurements from the sensor. Our function could look at the standard deviation between the two signals, which is hovering around 0.4 for non-high five motions, and we could claim that there was a high five when the deviation drops below some threshold. However, we can make this problem more difficult by realizing that every high five is not the same, but that the acceleration pattern varies from instance to instance. Some people might move their hand faster or slower, or pause right before the big slap, or just high five in a strange way. Now, if we want to use our standard deviation approach, we have to do that for each profile in the set. And if the deviation between any of these profiles in the sensed acceleration drops below some threshold, we claim a high five took place. But that wouldn't cover the cases for the high fives that fall outside of these ranges and that we didn't collect data for. So instead of having a database of millions of profiles that we need to check, one for every possible type of high five, we might be a little smarter about it and realize that instead of looking at the pattern as a whole, which can have wild variations, maybe we can find a set of features that they all have in common and just check for those. By features, I mean smaller portions of the pattern that combine to make up the entire profile. For example, we may reason that a high five profile consists of a slow acceleration at the beginning, corresponding to a person raising their hand, then another slow acceleration as they move their hand backward, followed by a quick acceleration as their hand moves forward and makes contact with another person. And even though every high five profile is different quantitatively from start to finish, each of these features might exist in some form in every profile. Therefore, we may be able to claim that any combination of a slow, fast acceleration is a high five, even if we observe a new high five that we didn't explicitly collect data for. In this way, we're breaking the larger pattern down into its base components, its features. However, remember that even if we have access to lots of labeled data, writing rule-based logic that understands the relevant features of a pattern can be time-consuming, inefficient, and possibly impossible for humans to do directly because it requires us to have a lot of intimate knowledge about the pattern and every variation of that pattern that we're trying to find. To put a more concrete example to this statement, let's look at a camera, which can generate images that have patterns that are extremely complex, much more complex than the acceleration profile that represents a high five. Fundamentally, the data in an image represents the color, intensity, and direction of light that reaches the detector. But this usually isn't what we're interested in. We're interested in the complex patterns embedded within this data. And if we thought picking out relevant features of a high five was difficult, imagine trying to come up with the features that allow you to optically identify a good hex nut versus a defective one. Even if you had Đây là sử dụng camera để chúng ta sẽ phân biệt ảnh nào là tốt, xấu. Ví dụ như trong công nghiệp, giả sử như bạn sản xuất ra sản phẩm nó bị lỗi thì có thể dùng cái xử lý ảnh để chúng ta nhận biết được đâu là cái sản phẩm bị lỗi, ta loại bỏ hoặc là chúng ta sửa chữa thôi, có gì nó khó cả. Đó. Thì mỗi video cũng tầm trên từ 15 cho đến 18 phút thì chúng ta sẽ xem dần.
Nói chung với tôi không có gì gọi là bí mật công nghệ, cái tri thức khoa học họ đã công bố rồi, nên là chúng tôi không tìm ra được. Người ta làm cái video đang dạy trên mạng xem có gì nữa là bí mật, tại là khoa học. Một số tập đoàn họ muốn bí mật công nghệ kiếm nhiều tiền, họ dưới trên người dưới marketing biết bao nhiêu chiêu trò, nhưng mà bản chất công nghệ rất là đơn giản, có gì nó khó, sáng tạo ra cái mới nó khó, còn làm cái cũ cũng như thế giới là một xe hơi mấy trăm năm thì Việt Nam mới làm. Tại sao Việt Nam không làm cái từ đầu đến bây giờ nữa? Bởi vì chúng ta không có nguồn lực tiền mặt. Nếu mà chúng ta làm công nghệ xe hơi, công nghiệp xe hơi ngay từ đầu thì bây giờ đâu đến nỗi chúng ta mất nhiều. Còn về chính trị thì nó cũng rất là phức tạp. Tôi cứ công nghệ thôi. Windows up lên rồi chúng ta sẽ tiếp thì mỗi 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 chút không không có vội. Sáng nay thì làm cái này rồi nó cho chán rồi bắt đầu tôi học lại tiếng Nhật, chán rồi lại nghiên cứu, rồi giải trí xem phim chơi trò chơi gì đó. Nào tinh thần thoải mái thì làm tiếp, còn tinh thần không thoải mái thì thôi. Thì chúng ta sẽ xem nốt cái video này trên MATLAB, trên trang chủ thì nó có rất nhiều video để ta có thể xem. Access to thousands of images of both, it would be nearly impossible to come up with an algorithm that would distinguish one from the other. At least it would be without deep learning. I already mentioned how deep learning learns the relevant features and combines those features to classify the larger patterns directly from a. Cái đây là một cái mô hình cái deep learning nó học, nó tách các filter nhỏ rồi các filter lớn nó tổng hợp lại. Daisy này là hoa, hoa này là hoa cúc. Cứ ảnh thì dễ hiểu hơn, trên dạy học thì phải bằng hình ảnh, nó sẽ dễ hiểu hơn so với cái khác. Thì ông chờ tí, đồng chí chờ tí tôi đi nước rồi. Bunch of label input data. But the really neat thing about deep learning, at least to me, is that the features that the layers in a deep neural network converge on and use for pattern recognition often aren't the features that are obvious to a human. Even though it's helpful to think about these features as things that people can understand, like lines and little loops and slow and fast accelerations, there's no guarantee that the network will actually converge on something this recognizable. To show you what I mean, let's run the MATLAB example called Create Simple Deep Learning Network for classification that ships with the Deep Learning toolbox. This example trains a neural network to recognize handwritten numbers. And this example trains the network using 750 labeled images for each of the 10 numbers. It then Đây là cái ví dụ về nhận dạng chữ số viết tay. uses 250 images for each number to verify the accuracy of the network, which we can see here is about 99% accurate, so not too bad. The network we've trained has an input and output layer, as well as a lot of hidden layers in between. And the details of this network and the layers aren't too important. I think for this video, it's enough to understand that there are 3 convolutional layers here, where each one is looking for particular features in the input image. And to get a sense of what the first convolutional layer is looking for, we can visualize the filter weights for the second layer. And there's 8 filters in this layer.
You'll notice that some of the filters kind of look like little tiny line segments and loops, but for the most part, they mostly look like various little blobs. So somehow this network is saying that if these blobby features show up strongly in certain locations in the image, it can use them to determine what the number is. And these blobs probably aren't something that a human would come up with, but they do represent the same idea of small, recognizable features. Now, there isn't a whole lot of interesting detail in these low resolution black and white images, but we can do the same thing with a network that has been trained to recognize flowers within larger color images. To see this, let's look at the MATLAB example image category classification using deep learning. The input image is a daisy, and if you apply the trained classifier on this test image, it does in fact return the label daisy. And if we scroll back up, what we're seeing here is a visualization of the first convolutional layer weights. These are the primitive features that help this network distinguish between a daisy and something else. Again, it seems likely that these aren't the features that a human would come up with if they were trying to define the features of a flower. At least, I don't think I would. But this is why deep learning is so powerful for certain engineering problems, specifically problems that involve finding patterns in an image where the defining features are difficult to describe. Of course, we mentioned that deep learning isn't only useful for labeling objects and images. There are many engineering applications where you could use these techniques to find and label patterns in data, whether that data is in the form of an image or an audio file or some other signal. In each of the next few videos, we'll look at specific engineering topics in detail and discuss how deep learning can be applied to solve that particular problem. In the process, in this series, we're going to learning can be applied to solve systems and where difficulties may arise. Đây là cái mô hình deep learning thiết kế design. Thì nó sẽ capture lại rồi xử lý data, phân tích data, kiểu như thế này. Rồi thiết kế là nó sẽ nghỉ ngơi một chút rồi nó sẽ tiếp tục video sau. Rise throughout this workflow for the engineering problems that you might come across. So if you don't want to miss that or any other Tech Talk video, don't forget to Phần 2 để tôi nghỉ ngơi tôi giải trí tinh thần xíu rồi ok. Sau khi giải trí tinh thần một chút thì chúng ta sẽ trở lại. Ở đây có 5 chapter. Đây là cái mô hình đọc deep learning. Và CPU nó tăng nó dần. Nó từ input chọc. Value cái này hình như cái mô hình này tôi đã từng chụp cái con boolean rồi. Value là boolean là pattern. Mô hình này chắc là các bạn chắc rồi lại. Cái này cái kiến thức nó phổ thông thôi. Đấy, rồi pattern recognition. Đây là đường tuyến tính này. Một đường thẳng. Đây cái chấm chấm nhỏ nhỏ chính là cái đại lượng. Thì để biểu diễn cái mối quan hệ các đại lượng thì một cái phương trình để biểu diễn cái chính xác nhất chính là cái đường tuyến tính. Hoặc là theo cụm Ramin. Cái này chúng ta biết rồi. Từ một cái ảnh raw data này thôi người ta sẽ xử lý cái pattern này, người ta nhận biết được đâu là đường, đâu là C, đâu là người. Và những cái ảnh như thế này tô màu, rồi những cái ảnh về xử lý âm thanh, ví dụ tiếng nói rồi đó, mang cái âm lượng như thế này.
Ra bảo thức âm thanh chính là tập hợp của tần số sóng âm. Nếu mà tín hiệu như thế này nó biết là chữ Z thì nó phải dựa vào đồ thị để nó phân tích thì cái đồ thị âm thanh, mà đồ thị chính là cái biểu diễn tần số theo thời gian và biên độ theo thời gian gì đó. Z nó cứ học cái mẫu như thế này thì cứ âm thanh mà tần số như thế này, cái cụm tần số là thì nó là cái Z. từ từng từ một I E F nó sẽ chuyển từ âm thanh dạng bên hàm số hình sin thành những con số rồi rạc, rồi tự nhiên nó tập hợp những cái bộ data số đấy, người ta sẽ bắt đầu máy nó học. Cái máy làm sao mà nó nghe được âm thanh như tai con người, kiểu phân tích chuyển đổi thì đây là dạng tín hiệu analog hoặc tín hiệu số, nó xử lý tín hiệu số từ mà nó nhận biết được. Okay. Đây là tiếng Anh. Đối với các tiếng khác như tiếng Hàn, tiếng Nhật, tiếng Việt thì ứng dụng của nó thì các bạn biết rồi, trong dụng code điều khiển của TV thông minh thì Google á, tích hợp với API của Google, thanh điều khiển TV bằng giọng nói và ra lệnh cho Google để nó tra cứu ví dụ đây, ví dụ Google như thế này. Đây là cái nhập đó, còn trước kia nó có cái hình cái loa âm thanh như vậy, đồ thị như thế này, không có gì cao siêu yếu hoặc không, thì có rất nhiều cái ví dụ không? Mở cái ví dụ này rất là rất từng cái nó bắt, ví dụ như là cái time series dự đoán gì đó, forecast, cái là giống như thời tiết coi nó gì, hay là tín hiệu ECG signal đó ông biết rồi, có đồ ECG, người ta chụp cái mũ vô cái đầu người ta đo sóng não hay gì, coi chẩn đoán có bị tâm thần phân liệt không, có bị các chứng như mất ngủ hay là có bị ung thư não không, có bị Alzheimer không, và có bị vấn đề gì về thần kinh không, thì đó là hay dùng try this example, try this example. Mấy ông sẽ dùng Lee editor luôn, không còn phải mở MATLAB ra nên để Lee mấy ông sẽ anh chạy Jupyter ta xử lý, để xử lý rồi là thời đại công nghệ web 4.0, web 3.0, 5.0 nó hiện đại lúc nó có thể xử lý được những phần mềm như thế này thì vượt qua xem, tất nhiên nó bay trên back end rồi xử lý đọc ba nó thì nó đồ training rồi đánh nhẹ kiểu
Kiểu như vậy nó chờ lâu quá không có tắt. Deep learning wireless, quay là âm thanh sóng âm của led là ARCH. Không có hiểu vấn đề nào thì đáng thôi. Bước sáng nói chung thì nó khác biệt của hồi xưa tôi còn đăng caption, giờ tôi lười để đăng. Tôi chơi cái killer, cái title của video đó quá, tao làm gì người ta đọc rồi. Tàu nó đang sợ Mỹ lắm. Chiến tranh thế giới chả biết khi nào. Thứ ba chả biết nó nổ ra khi nào, nhưng mà Nga Ukraine không thứ ba thì bao nhiêu năm hòa bình đánh sức đầu mẹ chán mà vẫn không chịu đàm phán để dừng lại. Một trong hai bên phải nhường nhịn nhau mà lùi lùi một bước tiến vào bước, bên nào cũng cứng với nhau ấy. Ukraine cũng cứng mà Nga cũng cứng. Đó, ông nào cũng cứng, ông nào cũng muốn mình là số một. Nhường nhịn nhau bớt thời gian bớt khổ, cuối cùng tổng thống cứ chém qua chém lại, nói qua truyền hình, nói qua truyền thông, cuối cùng dân vật khổ. Đó tổng thống khổ đâu. Con đôi đạn làm tôi thấy cái cảnh dân Ukraine chẻ củi đi đốt lò đi nấu nước thì chẳng có gì thừa đá. Người ta dùng ga dùng điện, bây giờ không có điện không có ga để chẻ củi đi nấu nước, chẳng có gì thừa đá. Nói với mấy ông chiến tranh khổ lắm, có khi nào trải qua chiến tranh thì mấy ông biết được. Còn mấy ông đang ở thời bình thì mấy ông biết mẹ rồi bây giờ nó ở thời bình, bộ đội cụ Hồ xưa là một bộ máu rồi. Rồi bây giờ chủ yếu là kinh tế, chủ yếu khoa học công nghệ, chủ yếu đi lính tầm 24 tháng 18 tháng 2 năm rưỡi gì nữa rồi về xuất ngũ cũng là kinh tế. Các bạn nhất mình đối ngoại nó cũng tốt nên là nó ổn định. Cái chỉ còn đối ngoại lên tâm không nước thì bạn nghèo càng lắm càng mô hình theo thời gian thực hai file standard deviation là cái gì. Standard là cơ bản là chuẩn, deviation là lịch chuẩn. Chỗ lịch chuẩn là gì? Chỗ lịch chuẩn là nói chung là một cái tham số nói về sai số thôi, sai số thống kê. Như vậy kiểu như cái mức độ phân tán chẳng khác mẹ gì là sai số này.
tiếng thiên thì còn rồi sai số là cái khác rồi, nhưng mà cáo thì xác suất không cao. Con này mình sẽ từ ngu giỏi giỏi vậy đúng không? Ngu thế bây giờ nghiên cứu AI đó, rồi rồi đó, net collection data and net LIDA là một cái sensor 3D, LIDA là sensor 2D đó, cái 3D và cái 2D. Nói về sensor của xe tự lái thì hiện tại có 3 cái, một là radar, bốn cái, một là camera, sensor ảnh, hay là radar, 3 lidar, 4 ultrasonic, tổng thời là 4 cái, còn mấy cái khác thì tôi không biết, 4 cái thì mỗi cái nó dùng rồi, cái là sóng âm, một cái là hình ảnh, sóng siêu âm, cái là cảm biến về môi trường, 3D vậy, tổng thời là 4 cái, 4 5 cái, cái form, cái sóng, cái siêu, phân tích xử lý dữ liệu số, tần số, đồ thị tần số, theo thời gian, time, rất nhiều các loại rất nhiều loại tín hiệu, RF, tín hiệu radar, radio frequency hoặc là HF high frequency, âm amplitude là biến độ là gì? Nghĩa là biến độ chính là cái độ giới hạn của dao động. Dao động chúng ta như con chuột của con đi qua đi lại thì cái khoảng cách giữa hai lần qua lại cực kỳ của bạn khi đôi lên, còn tổng của cái nhỏ nhất của con nhất thì nó cũng là gấp đôi của như vậy, còn cái nữa đây mô hình như vậy. Data Variable Processing, tiền xử lý data để máy học được xử lý dữ liệu nó như thế nào, xử lý phân tích ảnh sao, lọc hay sao, mất thằng cái màu luôn, họ trắng đen đó, chỉ tất nó cái lỗi nhỏ ở trong cái con kit này, lỗi cái xử lý ảnh thế nào đó. Ứng dụng trong công nghiệp rất là nhiều thôi, bạn không thể dùng người mà bạn đi kiểm tra lỗi của từng sản phẩm, bắt người nó cũng có người cộng có người không cộng, mà sản phẩm hàng ngàn hàng triệu sao mà nó ấy được, sử dụng chứ AI thì cái phương pháp này thì các nhiều công ty tập đoàn lớn họ đã dùng được rồi, họ có gọn lại trên API, hoặc là bên thứ ba thì Amazon, Amazon có cloud computing với AI tích hợp xử lý ảnh trong đó, hoặc là Azure là Huawei gì đó, Alibaba cloud. Cloud computing bây giờ nó không chỉ đơn giản là một hệ thống máy tính tin mây, và nó chẳng qua là một tập hợp của server, nó chẳng lưu trữ rồi nó xử lý data ảo,
blockchain AI trên cloud computing, văn phòng cloud computing. Rồi đây là xử lý ảnh. Rồi bản chất của ảnh chính là một tập hợp của điểm ảnh hai cạnh số giữa ba đại lượng là green RRD, green red blue, lá cây xanh dương và màu đỏ. Cái vật thể xử lý như thế này, raw cross một cái sai rồi âm thanh số 44,1 kHz thôi, rồi xử lý âm thanh này, đo được cái độ rộng của dải âm thanh ra, thì cắt bỏ đi những cái phần thừa trống để tập trung về phần dao động. Đây là các bước để xử lý âm thanh. Đối với những ông đang muốn làm về xử lý âm thanh để dưới cái này, nên cái này khá là quan trọng. Xử lý âm thanh. Hết cái chapter này thì tôi sẽ rồi và nghỉ ngơi cho game cái đồ xíu, thư giãn đầu óc rồi ta sẽ tiếp tục sao thì xem tầm một clip và coi hướng dẫn ví dụ cũng hết một video. Một cái thứ ba buổi này có 5 clip thì ta xem hết cả qua như thế. Trên khơi learning work thế này, audio signal stereo của ra là gì? Phải cái vậy thì các layer rồi chuyển động emotion động tay gắn vào cái bộ mặt Arduino rồi accelerometer chuyển rồi receiver acceleration accelerometer cho tất cả accelerometer, accelerometer, nó đo 50 Hz mô hình như thế này rất là tuyệt vời. Giờ tất cả thay đổi mới là mô hình này. Đó, đây nó phát dơ phát cái này là hai file, cái này là cái nhận biết cái gọi là hai file là kiểu là đập tay á, thì sử dụng dấu tóc kế để chúng ta biết được là hai tay người ta đang đập vào nhau. File bốt thôi, hai file á, đưa tay lên đó, file á, đập á, kiểu như vậy. Có thể học cái này của mình. Cứ có video thì xem video nó trực quan hơn. Tôi thì tôi sẽ có những cái mức độ ưu tiên như thế này, học thử sau, còn dự ảnh video thì coi video trước rồi sao. Cái video này nó tập hợp lại trực quan. Hi, my name is Joe Hicklin. I'm a senior developer at the MathWorks. I'm going to show you the Deep Network Designer. It's a new tool for building, editing, examining deep networks. You can build these networks in MATLAB at the command line, but this is an easier way to do it.
Here's an example of some MATLAB code that constructs a fairly small neural network. The Deep Network Designer is a point-and-click tool for doing the same thing. The designer has 4 parts. On the left, there's a palette for bringing in the layers that we support. In the middle, there's the design area where you'll draw your network. And on the right, there's a property panel that you'll use to configure the individual layers. On the top, there's a tool strip with a bunch of common actions that we'll try out. So to build a network, you simply drag in some blocks. I'll drag in an input layer, a convolution layer, a ReLU layer, hook them up, and configure one of them. And that's all there is to it. Now, this is an artificially simple network. Let me try it on a real network. I found a paper that has a diagram of ResNet 18 in it. It's got several diagrams actually, but I'm going to try to build this one. I'll bring in an input layer. Then the first layer here is a convolution layer. It's followed by a max pooling layer, and then it splits. And one pathway goes through a couple more convolutions, and then they come back together in an addition layer. So I've brought the blocks in. I'll connect them now. See, the max pooling layer goes here and here, and then these two come back together there. Now, the next part of the diagram just repeats this. So I will take this section here, copy it, paste it, set the copy up like that, and you see how that works. All right, so now I've built the entire network, and now I want to see if it's correct. I'll run the analyzer, which will look at my network and look for common mistakes. So let's see what the analyzer has to say. Now, I do have some mistakes. Let's see. Oh, this block is missing an input, and this block has an unused output. That means I forgot to connect something. Let's see if we can find that. And here it is. This guy here is supposed to be connected to that guy there. I'll connect them up, redo the layout, and so now things are looking normal. What was my other mistake? This guy has a size mismatch, and this is res2. So let's go, I'll find him. And this guy's input is the wrong size. So this guy, oh, sure enough, that's a 96. That's supposed to be a 64. So I've made those changes. Let's analyze it again. See if it's working better. And yes, 0 errors. Okay, we're good to go. I'm going to export this to MATLAB. And now it's in the workspace and we're ready to use it. I'm going to rename it to ResNet 18. And now we're ready to go. I've got a short script that loads up some training data and then calls train in the usual way, train network, and I'm passing it in the network that I just created. So let's see if that's going to work. So it's training, the accuracy is improving, the loss is going down. Maybe my network was correct. If I want to make changes to my network later, I can always just import it back into the tool, make my changes, and then export it back to MATLAB. So that's our Deep Network Designer. If you've got networks to create, change, or explore, you should give it a try. You can get more information at mathworks.com where you can get a free trial and see some examples. Thực ra cái video hướng dẫn sử dụng cái mô hình Deep Network trên Learning trong MATLAB. Thì bạn thấy không? Thực ra thì chúng ta thực sự rất là đơn giản, rất kéo thẳng. Và chỉ nó thông số đầu vào là không cần phải lập trình. Thì chúng ta dùng MATLAB để mô phỏng đơn giản, không cần phải lập trình, không cần phải thực toán gì hết, chỉ kéo thả rồi chỉnh tham số thôi. Và chúng ta có ngay một cái mô hình về học máy, học sâu, học tăng cường để chúng ta có thể thí nghiệm các phương án xử lý theo công nghệ ra. Còn quá thêm về thuật toán và lập trình sẽ rút ngắn thời gian bạn nghiên cứu. Thì chỉ bạn có ý tưởng một mô hình học máy mới để sử dụng cái công cụ này để thực toán thôi, và không còn phải mất thời gian để lập trình. Để chuyển từ thuật toán sang những nhầm lẫn nó mất thời gian. Code thuật toán nó khác với code ứng dụng thông thường. Thì bạn phải đảm bảo rất là sát hay là máy nó có thể hiểu được cái chạy được. Đây không còn giống như cái học có thả thôi.
lập trình của kéo thả. Thì đây mình gọi học AI để chỉ kéo thả. Còn phải biết nhiều về kỹ thuật và AI đó. Và tất nhiên tiền lợi thì bạn cũng phải trả một cái giá tiền xứng đáng để mua. Bạn có hai cách, một là bạn xài lậu, một là lắc, hay là bạn mua. Thì tôi nghĩ cái chuyện cờ ở Việt Nam thì quá là bình thường. Bình thường giống như là chuyện điện nhập, bình thường mới là mình xanh. Vấn đề là nếu mà bạn dùng cái cá nhân thì ok, nhưng mà một khi bạn là sử dụng trong doanh nghiệp, bạn là nhân thương mại hóa, bạn kiếm tiền thì bạn phải trả phí. Họ khách người ta làm đi tù, đây là chuyện chết luôn. Còn dùng cái cá nhân không có ảnh hưởng gì đến kinh tế, hoặc là không sử dụng cái phần mềm họ để kiếm tiền, không trả ai bắt bạn. Lớn thì sáng gỡ phần mềm. Còn cái bạn đã là kiếm tiền sử dụng cái cách sáng của họ để làm kiếm tiền, mà bạn không trả tiền cho cái cách sáng thì đền thôi. Thì như vậy ít roi đấy, rất nhiều mô hình trong đó nó sử dụng sẵn, kéo thả chạy thôi. Thì có thậm chí là có thể kết nối với thiết bị ví dụ như là Jason hoặc là Rod. Jason Nvidia các bạn biết, bo mặt cái GPU để xử lý về AI, xử lý ảnh. Thì chúng ta sẽ xem nốt cái clip này. Như là clip này nó liên quan đến clip khác thì chúng ta cứ xem một quần, chúng ta sẽ đoạn này cũng không hết được. Chúng ta xem cái này chắc là nên dừng tại đây. Clip sau thì chúng ta sẽ nghiên cứu tiếp video khác. Nếu cái nào hay tôi bật cho ông xem, còn tôi đưa link cho mấy ông lười mà có thích xem cũng không tôi bật. Bạn chuyển tôi xem luôn đó. Chào thân ái và hẹn gặp lại sau nhiều tiếng.